em chẳng phải nắng hay là tinh tú trên trời. Sao bên em chẳng còn bóng tối. Em là khúc hát hay quỳnh thơm ngát đến đời. Khi bên em anh chẳng chơi vơi. Bầu trời kia rộng lớn nhưng hôm nay em ôm vào lòng. Liệu anh có cảm thấy thấy giống như em không? Đại dương kia chẳng xấu như em yêu anh đâu. Bên nhau qua mưa ngâu. Ngày bên anh sao trôi thật mau. Mẹ anh nói cưới em đi, em đi. Ba nói cưới đi. Yêu lâu thương nhau thế còn gì. Mẹ ai xinh như lọ đêm, nên bao nhiêu là sói muốn bắt và ăn thịt em. Cứ cho anh đóng vai thợ săn, không cần phải suy nghĩ, chắc chắn là em nợ anh. Vậy thế nào, đã là nợ thì phải có lãi trả lời. Không con số cụ thể anh bắt em bên cả đời. Em ơi đừng bối rối, kiểu gì cũng một lối rồi. Lời hay giờ thì nhạc mình phối thôi. Bầu trời kia rộng lớn nhưng hôm nay em ôm vào lòng. Liệu anh có cảm thấy thấy giống như em không? Đại dương kia chẳng xấu như em yêu anh đâu. Bên nhau qua mưa ngâu. Ngày bên anh sao trôi thật mau. Mẹ anh nói cưới em đi. Ba nói cưới đi. Yêu lâu thương nhau thế còn gì. Mẹ em nói cưới anh đi. Ba nói cưới đi. Nhanh thôi em ơi chân chờ chi. Sắc đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình truyền trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em vì làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì ngần ngại chi. 1, 2, 3 vô hết ly. Kiểu dạng ngựa ô anh khớp đón em về dinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời. Cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu. Cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Trai tài gái sắc đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình truyền trăm năm.
Chiến này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì ngần ngày chi, 1, 2, 3 vô hết luôn. Kiều già ngựa ô, anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Chỉ dầu cầu vàng mà đóng đinh, anh sẽ đưa em đi về Vinh. Anh hứa yêu em mãi chung tình, mãi chung tình. Cầu tre gặp gần mà khó đi, anh sẽ dắt tay em nhiều đi. Ô dù qua xa từ đây hết ê. Kiều già ngựa ô, anh khóc đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó có anh lo. Mai đến ta về chung nhà, em sẽ lo trông dâu.
giót dụng với hai cái đặc cày để cúng tổ tiên. Dạ rồi, nhà gái xin nhận nè. Chăm mâm bạn đầy mồi, đồ ăn vừa nóng vừa thổi. Xe chở cả hàng đoàn, theo anh về em sẽ không còn cực khổ. Nói là làm vô cái tính anh đàng hoàng, pháo hoa bấm nút là nổ. Bông kiên vàng bạc, nặng cổ. Người chúc đến hàng ngàn, cúi đầu ba lạy quỳ trước bàn thờ tổ. Lễ dứt dâu có tiền phụ đám là 20 triệu. Dạ. Với cặp lắc. Dạ. Mở vậy. Với cặp nhẫn cưới. Dạ. Nhà gái cũng xin nhận lễ của bên nhà trai để cho cháu nó có trang sức đeo trong ngày cưới và để cho mẹ của cháu với lại chị đây đeo cho cháu cho nó có trong ngày cưới. Và một quả bánh. Và một quả trái cây. Một quả nho. Một quả cam. Thank you.
bên đàn trai là cho gia đình được lên cặp đèn cho hai cháu nó lại ông bà cái. Hai quả bánh về cho mình cúng ông bà với lại gửi cho cháu nó cặp mền để dùng sinh hoạt vậy cái cũng như cái lễ cũng xong cũng cảm ơn gia đình bên nhà trai đã đến để mà đón cháu xin cảm ơn dạ cho chàng phóng tay ạ. Lễ nhà trai rước dâu thỉnh hộ nhà gái về bên nhà trai dùng bữa tiệc bữa cơm thân mật bữa cơm thân mật dạ rồi. Mến lắm em ơi, chỉ có em đưa tay gật đầu và đồng ý máu đỏ ruột cây ta xây đến trọn đời. Sầm sinh thầm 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 em nghe lòng mình. Cuộc đời bình bình vậy mà tình mình biết bao niềm vui. Có em về đây sớm thôn ngày đêm rộn vang tiếng cười. Kiếm thêm thằng tí thì còn gì tuyệt vời bằng anh. Riêng mình anh, họ là họ ơi, mong tình thương thêm mến.
trong lượn quanh sao mà thương quá. Rồi chiều quãng hôn ta ra bờ đê mình ngồi bên nhau, có em và anh tiếng yêu mặn nồng ngọt ngào ta trao. Hồi là hồi ơi hồi hò, dù đời còn gian khó xin chỉ yêu riêng mình anh. Hồi là hồi mong tình thương thêm mến thương, tay nóng dây kề lên tàu mình về quê hương. Giờ lành đã đến em ơi, đàn tay càng rù giao bôi, quà mừng xin lễ trao tay nên duyên ngày ta có đôi. Bà con đông đúc chung vui anh mang kiều quá rước dâu, bồi hồi nhân cưới trao tay hạnh phúc răng long bắt đầu. Anh mặc vest em thì váy cô dâu, đưa em lên thuyền qua ta bước chung nhịp cầu. Cơn mưa hạnh phúc đã đưa mình đến bên nhau, cho hai chúng ta có một tình yêu nhiệm màu. Em đừng có xin tiền mừng cưới chưa vui, đêm nay ta sẽ đọc phòng hoa chúc bao vui. Tranh thủ ra năm làm thêm cái đám thôi nôi, xuất sắc em ơi hay ta là nhất trần đời. Giờ lành đã đến em ơi, đàn tay càng rù giao bôi, quà mừng xin lễ trao tay nên duyên ngày ta có đôi. Bà con đông đúc chung vui anh mang kiều quá rước dâu, bồi hồi nhân cưới bà Nguyệt hôm nay cũng ghé sang thăm. Pháo hoa rộn vàng ly cùng ly mà rần rần, vàng nhạc sập sình vui cả xóm em ơi. Biết bao nhiêu người mong được hạnh phúc như mình. Lễ dứt dâu như vậy làm lễ giờ tiên mình được chơi. Dạ rồi, cũng xin anh cứ ở mình cũng không có người để đơn chiếc đó, thì cũng làm cái lễ nó gọn, nó đơn giản. Chú Tư của chú Dễ, ông này là cô của chú Dễ, cô hai chú Dễ. À, giới thiệu với anh chị bên nhà gái, đây là mẹ của cháu Tho, con dâu rồi biết rồi. Đây là cậu ba, đó, cậu mợ ba, mợ Út, chú Út, rồi chú Sáu. Thank you.
Nhạc sống Hoàng Trương cùng với nhóm nấu Anh Kiệt xin được nghiêng mình gửi đến quý vị lời kính chúc sức khỏe, lời chào mừng thân thương và trân trọng nhé. Vâng, kính thưa
toàn thể quý vị, hôm nay ngày 22 tháng 11 2022, nhằm ngày 29 tháng 10 năm Nhâm Dần, là ngày lành tháng tốt mà gia đình của chúng tôi lựa chọn để tổ chức buổi đại lễ tân hôn cho chú rể Ngọc Hải sánh duyên cùng cô dâu Kim Thoa, là ngày mà ông Tơ bà Nguyệt đã khéo xe sợi chị Hồng, kết chặt mối lương duyên cho đôi bạn tình trăm năm đi đến bến bờ hạnh phúc. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị, ngay giờ phút này đây, em xin được mời quý vị chúng ta cùng nhau hướng mắt từ vị trí cộng hòa đến sân khấu, dành một tràng pháo tay thật dày, thật nồng nhiệt để đón chào đôi tân lang và tân duy nhân đẹp nhất, hạnh phúc nhất ngày hôm nay. Xin mời chú rể Ngọc Hải cùng với cô dâu Kim Thoa tay trong tay bước lên đài hòa chúc. Một tràng pháo tay thật lớn của quý vị dành cho đôi tân lang và tân duy nhân của chúng tôi ngày hôm nay. Vâng, kính thưa quý vị, công cha nặng lắm ai ơi, nghĩa mẹ bằng trời, chín tháng cô vang, dù cho dân cả cuộc đời không sao sánh nổi công người sinh ta. Cha mẹ là một món quà vô giá mà tạo hóa đã ban tặng cho mọi con người của chúng ta. Họ cho đi thì không bao giờ đòi lại. Vâng, kính thưa quý vị, ngay giờ phút này đây, em xin được mời quý vị chúng ta hãy cùng nhau hướng mắt về vị trí sân khấu, dành một tràng pháo tay thật dài, thật nồng nhiệt để đón chào đại diện hai bên gia đình. Giờ đây em xin được giới thiệu và vinh danh đến toàn thể quý vị về phía đại diện họ nhà trai. Xin mời ông Thân Văn Hồng và bà Ngô Thị Nguyệt là song thân của chú rể đồng tiến về sân khấu. Một tràng pháo tay thật lớn của quý vị. Nhà gái xin được giới thiệu và vinh danh đến toàn thể quý vị bà Trần Thị Mỹ Linh cùng với cậu ba của cô dâu. Mẹ của cô dâu cùng với cậu ba của cô dâu sẽ tiến về vị trí sân khấu. Xin được kính mời. Dạ vâng, kính thưa quý vị, giờ đây gia đình nhỏ của chúng tôi đã có mặt đầy đủ trên sân khấu. Chú rể Ngọc Hải, cô dâu Kim Thoa cùng với đại diện hai bên gia đình xin được nghiêng mình gửi đến quý vị lời kính chúc sức khỏe, lời chào mừng thân thương và lời cảm ơn chân thành nhất. Xin trân trọng cúi đầu chào toàn thể quý vị quan khách kính mến. Vâng ạ, kính thưa toàn thể quý vị, hôm nay buổi lễ tân hôn của chú rể Ngọc Hải sánh duyên cùng cô dâu Kim Thoa có sự hiện diện quý báu đông đủ của toàn thể quý vị đã không quản ngại đường xá xa xôi, dành chút thời gian vàng ngọc của mình để đến đây tham dự buổi tiệc. Tiêu Hùng xin phép màn phép thay mặt cho chủ hôn họ nhà trai, thay mặt cho chủ hôn họ nhà gái cùng với cô dâu và chú rể xin được gửi lời cảm ơn chân tình đến toàn thể quý vị và chúc cho toàn thể quý vị chúng ta có một buổi tiệc thật là ngon miệng và tràn đầy hạnh phúc. Vâng, kính thưa quý vị, ngay giờ phút này đây, MC cũng xin được mời quý vị chúng ta cùng nhau nâng cao những ly bia, những ly nước ngọt trên bàn của mình và chúng ta hô thật to để chúc mừng cho cô dâu và chú rể được trăm năm hạnh phúc. Ly đâu à quý vị mình ơi? Nâng lên nào, nâng thật cao và uống thật cạn nha. 1, 2, 3, vô, xin chúc mừng. Vâng, kính thưa quý vị, và nhân ngày vui trọng đại ngày hôm nay thì Hồng cũng xin phép mà phép thay mặt cho toàn thể quý vị khách quý chúc cho cô dâu và chú rể của chúng ta có được trăm năm hạnh phúc, trăm năm tình viên mãn, bạc đầu nghĩa phu thê, dây trầu vẫn lấy tân câu, chúc cho đôi bạn yêu nhau trọn đời và chúc mừng hai bên thông gia của chúng ta kể từ ngày hôm nay có được một con dâu hiền, một chàng rể quý. Xin chúc mừng thông gia của hai bên gia đình ngày càng keo sơn gắn bó hơn. Xin chúc mừng. Vâng ạ, nghi thức ra mắt cuộc đời hợp tất, xin mời đại diện về phía hai bên gia đình của chúng ta hãy trở về bàn tiệc để chiêu đại đến toàn thể quý vị khách quý có mặt trong buổi tiệc ngày hôm nay. Xin trân trọng kính mời và xin cảm ơn rất nhiều. Giờ đây MC sẽ có hai yêu cầu đặc biệt gửi đến cho chú rể. Rồi bây giờ yêu cầu đặc biệt gửi đến cho chú rể à. Chú rể chọn một trong hai yêu cầu nha. Yêu cầu thứ nhất, chú rể sẽ hôn cô dâu một nụ hôn nồng cháy đặc biệt trong buổi tiệc ngày hôm nay. Yêu cầu thứ hai đó là chú rể ấm cô dâu đi từng bàn để chào bàn để toàn thể quý vị. Trong hai yêu cầu đó thì chú rể chọn yêu cầu nào ạ? Hôn đi ha, hôn đi cho dễ nha. Nhưng mà nói dễ mà không dễ nha quý vị, phải là thật đẹp, thật là lãng mạn. Chứ nào quý vị chúng ta vỗ tay thì nụ hôn được công nhận nha. Hôm nay làm khó chú rể chút xíu. Rồi, chú rể làm sao cho coi được nha. Quý vị ơi, chúng ta hãy hướng mắt về vị trí sân khấu và dành cho tràng pháo tay nụ hôn thật đẹp ngày hôm nay.
Em sẽ đếm nha. Một, hai, hai rưỡi, chưa? Chú rể nôn quá các bạn. Chuẩn bị sẵn sàng. Một, hai, ba. Rồi, vừa rồi là chú rể phải không ạ? Bây giờ tới cô dâu. Vừa rồi chàng đã hôn em, bây giờ thì tới lượt em hôn chàng. Rồi, chuẩn bị sẵn sàng làm lại nha. Hôm nay có dịp hành cô dâu và chú rể nha quý vị. Rồi, chuẩn bị nào. Một, hai, ba. Quá tuyệt vời, quá là lãng mạn. Xin chúc mừng cô dâu và chú rể trăm năm hạnh phúc, bạc đầu nghĩa phu thê. Cảm ơn rất nhiều. Vâng ạ, xin mời cô dâu và chú rể của chúng ta hãy tiến tới vị trí bàn tiệc đến từng bàn để nhận những lời chúc phúc của toàn thể quý vị có mặt trong buổi tiệc ngày hôm nay. Xin cảm ơn rất nhiều. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
yêu nàng đã bờ sông ngồi chẳng I'm not afraid to die.
vấp ngã, cuộc đời bôn ba, mọi mệt tất cả em đã bước qua. Ôm anh nói là có em đây mà không sao. Ân cần và sâu sắc mọi chuyện trong anh, nhìn cả thế giới bằng mỗi nơi anh. Từ khi em đến bên mọi chuyện đôi thay ấm êm vì em. Không chỉ anh tay trắng khi bước vào đời, chịu đựng bao nhiêu sương nắng mưa tới, em cũng không mặc anh chơi vơi. Anh thấy lòng thật bình yên khi ý trời mang em đến. Hạnh phúc trong tay rồi, bước thôi em ơi. Mọi chuyện cứ để đó có anh lo. Sang nhà và dạ thưa, co với chầu làm quà đưa. Ngày bước lên xe hoa, anh hát câu ca đưa em về nhà. Thương em mãi đến khi già. Bao người
chứ đâu cần gì để mà giàu to. Ba má anh đã kêu anh mày cưới đi tiền tao sẽ lo. Thôi quá tuyệt vời, tụi mình là nhất trên đời. Ngày đám cưới đã thật xinh, rước dâu đi về quê, pháo hoa đông đưa người thương. Đâu ai biết đâu duyên tơ hồng lại thầm mắt đông. Hai ba vô đi khắp thế gian này chơi, em muốn đi đâu anh cũng chiều em tới đó. Bỏ hai bàn tay trước giờ chưa nắm mai, em cũng như tình đầu vì giàu anh thương em quá. Thank you.
dâu hiền thương ba má của anh như thương ba mẹ mình. Phận con dâu em đã biết, thêm nữa con thật ngoan hiền, hai bên họ hàng yên tâm sống bên nhau thêm mặn nồng duyên ước hẹn trăm năm. Yêu nhau đã lâu cớ sao anh chưa ngỏ lời, anh đang ngại gì hay là anh hỏng yêu em? Ngày kia cũng tốt, anh coi anh tính đi kìa, em đã sẵn sàng rồi, chỉ đợi anh thôi. Em đây nết na ngoan hiền, tuổi xuân trao trọn cho anh. Thương anh chất phác thật thà, cầu che kia mời anh bước qua. Ta sẽ chung một nhà, đợi ngày ta kết duyên thôi. Trên cánh tay này dàn cho tình ta thêm đậm thắm. Có hai bên họ hàng, ta cạn chén rượu giáo bôi. Yêu đến khi ta già khi đầu bạc thì thôi. Xanh dài cô dâu hiền thương ba má của anh như thương ba mẹ mình. Phận con dâu em đã biết, thêm đứa con thật ngoan hiền. Hai bên họ hàng yên tâm sống bên nhau thêm mặn nồng duyên ước hẹn trăm năm. Đời trai có mấy lần, hôm cưới em thì cưới ai? Sương gió mây ngần, phong ba bụi trần, tương lai nhờ nhà vợ anh ơi.